Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Hôm nay thì tôi sẽ làm một video clip để review cho anh em qua về nữ sĩ quan là nữ thần chiến tranh Valkyrie, một trong những sĩ quan xuất hiện ở bản 6.1 vừa qua. Ok. Rồi, đầu tiên thì chúng ta có thể nhìn thấy đây là một cô nàng khá là nóng bỏng với cái ngoại hình rất là đẹp và trên tay vác một khẩu súng bắn tỉa cỡ lớn. Mình nhìn như khẩu súng bắn tỉa, còn không biết là khẩu súng này nó bắn cái gì có phải. Cô nàng này thì mang biệt danh là nữ thần chiến tranh, nhưng mình nhìn thấy này nó không giống chiến tranh lắm. Và tên thật của cô là Kate Douglas. Ở đây thì chúng ta sẽ có một vài thông tin cơ bản về cô nàng này. Cô nàng này thì chúng ta chỉ có thể sở hữu được ở những máy chủ đã chơi được 182 ngày thôi. Còn trước đó là những máy chủ mới thì chúng ta sẽ không có điều kiện để sở hữu cái cô nàng này rồi. Và cô nàng này có bộ thuộc tính rất là tốt, đấy là dành cho xe tăng, trực thăng hoặc là diệt tăng. Có khả năng đánh đấm ở trên chiến trường và sử dụng các kỹ thuật tấn công rất tốt. Đây là ba cái bộ thuộc tính của cô nàng này. Đây là một cô nàng của Liên minh Tự do. Rồi chúng ta sẽ xem về mặt kỹ năng của cô nàng này thì nó có gì hay nhé. Rồi, kỹ năng chiến thuật là kỹ năng đầu tiên với một cái hệ số sát thương vẫn là 1500. Bộ 3 sĩ quan mới xuất hiện rất là bá đạo, đều là 1500 hết cả. Và khi mà cô được triển khai lên đơn vị xe tăng và hoặc là đơn vị trực thăng thì chúng ta sẽ tăng thêm được 15% trong 4 giây nữa. Tức là cứ mỗi lần nộ skill là sẽ được thêm 15% trong 4 giây nữa. Ok. Kỹ năng thứ hai là một cái kỹ năng để giúp cho tăng hỏa lực của tất cả các đơn vị xe tăng và trực thăng lên đến 20% và tốc độ chạy, tốc độ di chuyển lên thêm 5% nữa. Đây cũng là một trong số những kỹ năng bình thường thôi. Kỹ năng thứ ba là một cái kỹ năng mà có thể là nó lai tạp giữa tử xà Úc Châu. Cái kỹ năng ultimate của tử xà Úc Châu. Ok. Thì cô nàng này sẽ có 20% gây ra một cái hiệu ứng lứt giáp. Và cái hiệu ứng lứt giáp này thì bây giờ nó sẽ sửa đi, kể cả tử xà cũng vậy, là sẽ bị sửa rồi. Là sửa đi sẽ là gì? Giảm cái kháng sát thương của địch đi 10% trong 4 giây. Và cái giảm kháng này nó sẽ được tăng lên nếu như chúng ta càng ngày chúng ta càng nâng cấp. Đấy, có 20% trong một phát bắn. Tức là chúng ta sẽ trong 2 giây nó chỉ tác động được sinh ra được cái này thôi. Và cứ mỗi một phát bắn bạn sẽ có 20% để gây ra cái hiệu ứng này. Và hiệu ứng này là sẽ chỉ 2 giây mới được lặp lại một lần. Và khi mà xuất hiện được cái hiệu ứng này thì nó sẽ giảm kháng của xe tăng của địch đi 20%. Tử xà cũng vậy, bây giờ sửa thành giảm kháng rồi, chứ không phải là sửa thành xe tăng địch nhận được nhiều sát thương hơn. Ok. Đó, nó sửa một cái bộ Q đi thì không biết là rõ là đây là nép đi hay là buff lên thì mình cũng chưa rõ nhá. Thì có lẽ là hẹn anh em ở trong video clip khác liên quan đến test về kỹ năng này để xem liệu rằng nó có còn hiệu quả không. Rồi, cái kỹ năng thứ tư là một kỹ năng chỉ chuyên dành cho diệt tăng và trực thăng. Cái chuyên dành này nó chỉ ở cái dòng là khi mà triển khai trên đơn vị trực thăng hoặc là trên đơn vị diệt tăng thôi. Còn lại là tất cả các đơn vị khác là chúng ta sẽ đều được là 5%. Cái phần sát thương này sát thương búp lên là được 15%. Còn nếu như mà chúng ta triển khai cho hai đơn vị diệt tăng và trực thăng thì chúng ta sẽ được tăng giảm cái thời gian nạp đạn đi 5% nữa. Ví dụ như là 3 giây mà nhân 5% lên thì được bao nhiêu giây? Anh em trừ đi còn khoảng độ hơn 2,8 mấy giây thôi. Đó, tức là nó sẽ bắn nhanh hơn một chút, nhưng mà mình chưa biết là cái bắn nhanh này thì nó sẽ có hiệu quả như thế nào. Ok. Rồi, cái kỹ năng thức tỉnh, cái kỹ năng mà ultimate thức tỉnh ở đây nó có một điểm đặc biệt duy nhất mà có lẽ là cô nàng này có. Đấy là thay vì tất cả các sĩ quan khác là các kỹ năng thức tỉnh nó sẽ bổ sung cho cái kỹ năng chiến thuật này, nhưng mà cái cô nàng Kate Douglas này nó sẽ lại là gì? Thức tỉnh nó sẽ búp cho cái kỹ năng số 3. Đấy, búp cho cái kỹ năng này nhá. Lưu ý là kỹ năng thức tỉnh nó búp cho kỹ năng số 3 này, chứ nó không phải búp cho kỹ năng chiến thuật giống như các cái đơn sĩ quan khác. Rồi, đấy thì chúng ta sẽ xem là thức tỉnh lên thì sẽ được như nào. Ở đây khi mà chúng ta thức tỉnh lên thì chúng ta sẽ tăng cái cơ hội để gây ra hiệu ứng lứt giáp. Thay vì là 20% thì chúng ta sẽ có 40% trong một phát bắn. Và cái lượng kháng sát thương giảm đi vẫn là 20% trong 4 giây và không được cộng dồn trong 2 giây. Và nếu như mà một đơn vị đã sẵn sàng bị hiệu ứng lứt giáp, tức là nếu như có cái hiệu ứng này rồi thì nó sẽ ăn thêm đam, ăn thêm sát thương là 200, cái hệ số 200 nữa.
cũng là một cái con số bổ sung rất là tuyệt vời. Và mình cũng không rõ là cái phần mà nứt giáp này nó có được cộng dồn không. Cái này có lẽ là sẽ phải test thêm, bởi vì là trong 2 giây, cứ 2 giây nó lại bung ra và cái nứt giáp này tồn tại trong 4 giây. Vậy thì nó có được cộng dồn không? Và nếu cộng dồn lên thì thành 40% giảm kháng 4% thì cũng là một cái con số rất là tuyệt vời. Và nếu như mà lắp với tử sáo châu nữa chẳng hạn thì chúng ta cũng có một cái phần giảm kháng đi là 10% nữa thì là thành 50% nữa thì tuyệt vời quá nhỉ. Nhưng mà không biết là nó có được cộng dồn không thì có lẽ là phải hẹn anh em ở trong video clip test về cái này xem là nó cộng dồn như thế nào và nó hoạt động ra làm sao nhỉ. Rồi, thế bây giờ là đến cái phần là sĩ quan nào phù hợp với cô làng nữ thần chiến tranh này. Thì tất nhiên là tất cả những sĩ quan mà thuộc hạng S cộng là dành cho những sĩ quan mà có sở hữu cái hệ số sát thương 1500. Đầu tiên là cái anh chàng là giáo sư đau đớn này. Giáo sư đau đớn này sở hữu một cái lượng sát thương, hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến hơn 2000. Đây là một trong số những sĩ quan dành cho xe tăng best nhất tính đến thời điểm hiện tại. Và có thể nó còn ngon hơn cả thủ hộ anh em ạ, bởi vì cái hệ số này. Và ngoài ra nó còn có một cái kỹ năng nữa là boost skill dam cho tất cả các sĩ quan khi mà cùng triển khai cùng nhau. Tức là cả chính lẫn phụ đều được hưởng 30% này. Thì anh cái ông nhà khoa học nó đau đớn này gọi là bác, đúng không? Thì là nó cực kỳ là khủng. Và mình vote cái ông anh chàng này là người đầu tiên mà chúng ta cần phải target vào, và nó phù hợp với tất cả các sĩ quan. Mình nói rằng thẳng là như thế bởi vì nó quá khỏe, đúng không? Bạn lắp vào xe tăng hạng nhẹ có khi cũng còn đập chết cả xe tăng chiến đấu chủ lực. Đấy, ví dụ như thế, bởi vì nó thực sự là nó quá khỏe. Ok. Những sĩ quan thứ hai mà có thể được xếp vào hàng S cộng đấy là ví dụ như là nữ thần công lý. Nữ thần công lý này cũng sở hữu một trong số những cái hệ số sát thương kỹ năng lên đến 1500. Và cái bộ kỹ năng của cô làng này là sẽ phụ thuộc vào tính linh hoạt của đơn vị xe tăng, chứ nó cũng không đả động gì trực tiếp gì đến các đơn vị xe tăng khác cả. Nhưng cái bộ kỹ năng này nó cũng khá là tốt dành cho trực thăng, và để chúng ta cũng có thêm những cái đuổi bắt hoặc là rượt đuổi đối phương nha. Thì cái cô làng này cũng được lợi bởi vì cái hệ số sát thương kỹ năng này là 1500, mình đánh giá rất là cao. Rồi, cô làng thứ ba cũng ở hạng S cộng, đấy là mình Lữ Bá Tước Gai. Lữ Bá Tước Gai cũng sở hữu một cái lượng khiên. Thì nếu như mà chúng ta chuyên về phòng thủ, chuyên về khả năng phòng thủ cho trực thăng thì có thể cân nhắc đến Lữ Bá Tước Gai, bởi vì cô làng này cũng là một trong số những sĩ quan rất là tốt. Tuy nhiên là cái lượng độ bền được búp lên hoặc là lượng kháng được búp lên dành cho trực thăng thì nó vẫn hơi đuối so với xe tăng chiến đấu chủ lực. Nhưng mà dù sao thì chúng ta cũng được hưởng lợi từ 1500 này. Ok. Rồi, và sĩ quan tiếp theo là thủ hộ. Thủ hộ chắc chắn là chúng ta rất là phù hợp rồi. Trong trường hợp mà bạn không có nhà khoa học đau đớn thì chúng ta có thể triển khai thủ hộ, bởi vì thủ hộ dù sao thì đây là một sĩ quan mà chúng ta phải mất tiền, và hầu hết là chúng ta cũng sẽ được hưởng cái lượng sát thương kỹ năng lên đến 1200, cũng không quá lớn mà cũng không quá thấp. Nhưng chúng ta cũng có được một cái phần là thêm sát thương khi mà triển khai lên đơn vị xe tăng và trực thăng lên 25%. Và ngoài ra anh ta có một cái kỹ năng này, đấy là Pendam. Pendam này nó rất phù hợp cho tất cả các đơn vị trực thăng. Trực thăng chúng ta có khả năng xuyên giáp rất lớn, và khi xuyên giáp xảy ra thì nó sẽ có 40% đam nữa. Đó, thì nó kết hợp với cái bộ kỹ năng của cô làng nữ thần chiến tranh thì nó sẽ rất là phù hợp. Ngoài ra thì anh chàng này còn có thể búp lên kháng, rồi là búp về hỏa lực, vân vân. Ok. Rồi, và cuối cùng có lẽ là hai sĩ quan hạng A mà mình có thể vote vào đây là một là Tử Xá Úc Châu. Tử Xá Úc Châu thì mình vẫn chỉ chê là cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan của anh ta chỉ là 1050 thôi. Còn lại ba cái kỹ năng kia rất là tuyệt vời rồi, và thậm chí là kháng sát thương, búp kháng lên cũng rất là tuyệt vời. Và anh ta có thêm cái hiệu ứng nứt giáp nữa, và nếu như hai cái nứt giáp này nó cùng xảy ra thì nó sẽ như thế nào thì có lẽ là chúng ta sẽ phải đợi thêm. Nhưng mà nếu như mà được cộng dồn hai cái nứt giáp đó vào thì có lẽ là anh chàng này sẽ xứng đáng ở hạng A cộng chẳng hạn. Đó, còn không thì anh ta chỉ là sĩ quan hạng A thôi. Và một cái sĩ quan nữa mà có thể là phù hợp với nữ thần chiến tranh, đấy chính là mũi giáo thần. Mũi giáo thần thì bạn có thể sở hữu từ rất sớm. Tuy nhiên là nếu như khi triển khai mũi giáo thần thì cái lượng sát thương không được tối đa hóa so với các sĩ quan chuyên về tấn công khác, bởi vì anh chàng này vẫn là một sĩ quan linh hoạt, và linh hoạt thì nó sẽ, mà lại điểm yếu lớn nhất của anh ta đấy là không có hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan, mà chỉ có búp giảm cái thời gian phát nộ ra thôi. Cho nên là anh chàng này cũng là một cái anh chàng mà đứng ở hạng A. Và một người nữa đấy chính là
Spanner. Spanner là một sĩ quan có thể phù hợp với tất cả xe tăng và trực thăng, bởi vì anh ta có khả năng búp máu, đấy, búp độ bền và có khả năng công thành, cũng như là tất cả những cái khả năng mà dành cho tất cả đơn vị xe tăng cần độ cứng cáp, cần độ trâu chó. Đấy, và thậm chí anh ta có khả năng hồi phục độ bền ở trên chiến trường. Rồi, thì đây cũng là một cái lựa chọn rất là đáng giá. Ngoài ra thì chúng ta vẫn còn 2 lựa chọn khác, đấy là gì? Cỗ máy chiến tranh. Cỗ máy chiến tranh, và thậm chí có nhiều người có thể chơi về thợ săn mùa đông. Thì đây là 2 cái sĩ quan cũng là linh hoạt và cũng là phù hợp với các đơn vị về trực thăng, nhưng mà mình tính ở đây là nó không thể phù hợp bằng so với những cái sĩ quan khác, nhưng mà bạn miễn cưỡng bạn triển khai vào thì nó cũng ổn. Nhưng mà nếu như mà 2 sĩ quan này có thể triển khai vào xe tăng hạng nhẹ thì có lẽ là nó sẽ hợp lý hơn. Ok, bởi vì là chiến binh mùa đông thì nó chỉ được hưởng mỗi cái phần skill dam là 1350 thôi, và đâu đó có thể có thêm cái phần là đóng băng đơn vị địch, cấm cho di chuyển, thì có lẽ là nó sẽ tốt. Nhưng mà suy cho cùng mình đánh giá là không thể bằng được những cái sĩ quan hạng S cộng hoặc là S ở bên trên. Ok, rồi có lẽ là tất cả những cái thông tin về cô làng lữ thần chiến tranh Valkyrie này xin được phép tạm dừng tại đây. Còn nếu như anh em có những cái điều gì mà chúng ta cần trao đổi, cần tư vấn thì có thể để lại ở phần comment, hoặc là nếu như không thì bạn có thể đăng ký phần membership của mình để chúng ta có thể nhận được thêm nhiều video clip test, nhiều video clip về tư vấn lắp ráp sĩ quan hoặc là triển khai sĩ quan cho các đơn vị xe tăng, hoặc là tất cả những cái tip trick về trò chơi game này ở trong cái phần membership. Ok, rồi còn bây giờ xin phép và xin chào, hẹn gặp lại tất cả quý vị các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.